Congo, vùng đất cấm và 12 khám phá bí ẩn khiến thế giới chấn động. Giữa trái tim châu Phi tồn tại một vùng đất mà ngay cả các nhà khoa học cũng thừa nhận chúng ta mới chỉ hiểu được một phần rất nhỏ về nó. Đó chính là Congo, nơi những khu rừng nhiệt đới rậm rạp trải dài hàng triệu km vuông, che giấu vô số bí mật chưa từng được hé lộ. Dưới tán rừng tối tăm ấy, các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra những điều kỳ lạ khiến cả thế giới kinh ngạc. Những loài sinh vật chưa từng được biết đến, những dấu vết khó giải thích và những bí ẩn vẫn còn làm giới khoa học đau đầu. Trong video hôm nay, hãy cùng Mở Lạ TV bước vào khu rừng bí ẩn của Congo để khám phá 30 phát hiện rùng rợn và khó tin nhất, những bí mật khiến cả thế giới phải kinh ngạc, thậm chí là khiếp sợ. Hiện tượng đá điện bí ẩn. Trong một số khu vực hẻo lánh của lưu vực Congo, người dân địa phương truyền tai nhau về một hiện tượng khá lạ. Họ gọi đó là những tảng đá điện. Theo lời kể, khi hai tảng đá này bị đập vào nhau hoặc cọ sát mạnh, đôi khi có thể xuất hiện tia lửa nhỏ hoặc cảm giác tê nhẹ khi chạm vào. Hiện tượng này khiến nhiều người tò mò và đặt ra nhiều giả thuyết khác nhau. Trong địa chất học, các nhà khoa học biết rằng một số khoáng vật có thể tạo ra điện tích khi chịu áp lực hoặc ma sát. Hiện tượng này được gọi là hiệu ứng áp điện. Những khoáng vật như thạch anh là ví dụ phổ biến. Khi bị nén hoặc va chạm, chúng có thể tạo ra điện tích nhỏ có thể đo lường được. Vì vậy, một số nhà nghiên cứu cho rằng những tảng đá điện trong câu chuyện dân gian có thể là đá chứa khoáng vật áp điện tự nhiên. Tuy nhiên, do nhiều khu vực của rừng Congo vẫn chưa được khảo sát địa chất chi tiết, các nghiên cứu cụ thể về hiện tượng này vẫn còn khá hạn chế. Dù vậy, câu chuyện về đá điện lại cho thấy một điều rất thú vị. Ngay cả những hiện tượng tự nhiên nhỏ bé trong rừng sâu cũng có thể khơi dậy trí tò mò mạnh mẽ của con người. Và đôi khi, chính những điều tưởng như huyền bí lại giúp khoa học hiểu rõ hơn về các quy luật tự nhiên của trái đất. Truyền thuyết về Mokele, Mbembe. Giữa những con sông đục ngầu và khu rừng gần như chưa bị con người chạm tới của Congo, tồn tại một truyền thuyết khiến nhiều người tò mò suốt hơn một thế kỷ. Người dân bản địa gọi sinh vật bí ẩn này là Mokele Mbembe. Trong các câu chuyện truyền miệng, nó được mô tả là một loài động vật lớn 4 chân, cổ dài, cơ thể đồ sộ và sống trong đầm lầy sâu. Một số người còn nói hình dáng của nó khiến họ liên tưởng đến những loài bò sát cổ đại từng tồn tại hàng triệu năm trước. Những ghi chép đầu tiên được biết đến rộng rãi xuất hiện vào năm 1913. Thuyền trưởng người Đức Louis Freiherr von Steen-Zulausnitz đã ghi lại lời kể của người dân khi thám hiểm khu vực này. Từ đó, nhiều đoàn thám hiểm đã tìm kiếm dấu vết của sinh vật bí ẩn này. Đôi khi, họ ghi nhận các hiện tượng khó giải thích như mặt nước bị khuấy động mạnh hoặc dấu chân lớn trên bùn lầy. Tuy nhiên, cho đến nay, chưa có bằng chứng khoa học xác nhận sự tồn tại của Mokele Mbembe. Một số nhà nghiên cứu cho rằng những câu chuyện này có thể xuất phát từ việc nhìn nhầm các loài động vật lớn như hà mã hoặc tê giác sống trong đầm lầy. Dù vậy, truyền thuyết ấy vẫn tiếp tục tồn tại. Nó phản ánh sự phong phú của văn hóa bản địa và cho thấy rừng Congo vẫn còn rất nhiều bí ẩn đang chờ được giải đáp. Truyền thuyết về Mahamba. Trong văn hóa dân gian của nhiều cộng đồng sống quanh lưu vực Congo, có một sinh vật thường được nhắc đến với sự kính nể. Người dân gọi nó là Mahamba. Theo các câu chuyện truyền miệng, Mahamba được mô tả là một sinh vật khổng lồ sống trong các đầm lầy sâu và những nhánh sông hẻo lánh. Một số người nói rằng nó trông giống một con cá sấu khổng lồ, với chiếc đầu lớn và bộ hàm cực kỳ mạnh mẽ. Nhưng những câu chuyện khác lại mô tả Mahamba có thân dài như rắn hoặc lươn, trườn qua mặt nước tối của rừng đầm lầy. Chính sự khác biệt trong mô tả này khiến truyền thuyết càng trở nên bí ẩn và thu hút sự tò mò của nhiều nhà thám hiểm. Từ đầu thế kỷ 20, một số nhà nghiên cứu và nhà thám hiểm đã cố gắng tìm kiếm dấu vết của sinh vật này trong các vùng đầm lầy của Congo. Tuy nhiên, cho đến nay vẫn chưa có bằng chứng khoa học xác nhận sự tồn tại của Mahamba như một loài sinh vật riêng biệt. Nhiều nhà sinh học cho rằng những câu chuyện này có thể bắt nguồn từ việc nhìn thấy cá sấu sông Nin kích thước rất lớn. Trong tự nhiên, một số cá thể cá sấu trưởng thành có thể dài hơn 5 mét, đủ để gây ấn tượng mạnh với bất kỳ ai bắt gặp. Vì vậy, khi những cuộc chạm trán hiếm hoi được kể lại qua nhiều thế hệ, chúng có thể dần biến thành những truyền thuyết đầy màu sắc. Dù thực hư ra sao, câu chuyện về Mahamba vẫn phản ánh một điều rất thú vị. Đó là mối quan hệ sâu sắc giữa con người và thiên nhiên hoang dã, nơi ranh giới giữa thực tế và truyền thuyết đôi khi trở nên rất mong manh. Huyền thoại nhện khổng lồ Jiba Fofi. Trong những câu chuyện dân gian của rừng Congo, đôi khi người ta nhắc đến một sinh vật khiến nhiều người vừa tò mò vừa e dè. Sinh vật đó được gọi là Jiba Fofi. Theo truyền thuyết địa phương, đây là một loài nhện khổng lồ sống sâu trong rừng rậm nhiệt đới.
Một số câu chuyện mô tả sải chân của nó có thể dài hơn 1 mét. Những câu chuyện như vậy đã tồn tại trong nhiều thế hệ. Chúng thường được kể lại bởi những người từng sống lâu năm trong rừng sâu. Tuy nhiên, cho đến nay, chưa có nghiên cứu khoa học nào xác nhận sự tồn tại của G3 Forfy như một loài sinh vật riêng biệt. Các nhà sinh vật học cho rằng nhiều câu chuyện có thể bắt nguồn từ việc nhìn thấy các loài nhện lớn thật sự tồn tại trong khu vực. Ví dụ, một số loài tarantula châu Phi có kích thước khá lớn và có thể khiến người lần đầu nhìn thấy cảm thấy kinh ngạc. Những câu chuyện về G3 Forfy vì thế có thể là sự phóng đại theo thời gian, nhưng chính những truyền thuyết này lại góp phần làm tăng thêm vẻ bí ẩn của rừng Congo. Và điều đó cũng nhắc nhở chúng ta rằng hệ sinh thái nơi đây vẫn còn rất nhiều điều chưa được khám phá. Huyền thoại rắn khổng lồ Congo. Trong những khu rừng sâu của lưu vực Congo, thỉnh thoảng vẫn xuất hiện những câu chuyện khiến các nhà thám hiểm phải chú ý. Người dân địa phương kể về một con rắn khổng lồ bí ẩn sống trong rừng rậm. Một trong những báo cáo nổi tiếng nhất xuất hiện vào năm 1959. Đại tá người Bỉ Remy Van Lier cho biết ông từng nhìn thấy từ trực thăng một con rắn rất lớn đang bò qua khu rừng rậm. Theo mô tả, cơ thể của sinh vật này dài bất thường và dày hơn nhiều so với các loài rắn thông thường. Những câu chuyện như vậy khiến nhiều người liên tưởng đến Titanoboa, loài rắn khổng lồ từng sống cách đây khoảng 60 triệu năm. Các hóa thạch cho thấy Titanoboa có thể dài hơn 12 mét và nặng hơn 1 tấn. Nó được xem là loài rắn lớn nhất từng tồn tại trong lịch sử trái đất. Tuy nhiên, Titanoboa đã tuyệt chủng từ rất lâu, và cho đến nay, chưa có bằng chứng khoa học cho thấy một loài rắn khổng lồ tương tự vẫn còn tồn tại ở Congo. Dù vậy, những câu chuyện truyền miệng vẫn tiếp tục được kể lại qua nhiều thế hệ. Chúng phản ánh một điều rất thú vị, hệ sinh thái rừng Congo rộng lớn đến mức con người vẫn chưa thể khám phá hết mọi bí mật của nó. Sinh vật bay bí ẩn con Gamato. Trong văn hóa dân gian của một số cộng đồng ở Zambia, Angola và Congo, tồn tại một sinh vật được nhắc đến với sự dè chừng. Sinh vật đó có tên con Gamato. Theo lời kể của người địa phương, con Gamato là một sinh vật bay có hình dạng khá khác thường. Nó được mô tả có đôi cánh da rộng, chiếc mỏ dài và thân hình giống một loài bò sát cổ đại. Một số câu chuyện cho rằng sải cánh của nó có thể rộng hơn 2 mét. Hình dáng này khiến nhiều người liên tưởng đến những loài bò sát bay từng tồn tại trong thời tiền sử. Phần lớn các câu chuyện về con Gamato xuất hiện ở những khu đầm lầy và vùng sông ngòi hẻo lánh, nơi rừng rậm còn rất ít dấu chân con người. Một số nhân chứng nói rằng họ từng nhìn thấy bóng một sinh vật lớn bay qua bầu trời rừng sâu vào lúc hoàng hôn. Tuy nhiên, các nhà khoa học cho rằng nhiều trường hợp có thể là sự nhầm lẫn với các loài chim lớn hoặc dơi khổng lồ sống trong khu vực. Dù vậy, truyền thuyết về con Gamato vẫn tiếp tục tồn tại trong văn hóa địa phương. Những câu chuyện này cho thấy rừng Congo không chỉ là một hệ sinh thái phong phú, nó còn là nơi lưu giữ rất nhiều truyền thuyết độc đáo của con người sống giữa thiên nhiên hoang dã. Loài cá mới được phát hiện. Không phải mọi bí ẩn ở Congo đều là truyền thuyết, đôi khi những phát hiện khoa học tại đây thực sự khiến giới nghiên cứu bất ngờ. Trong giai đoạn từ 2021 đến 2023, các nhà khoa học tiến hành khảo sát hệ sinh thái cá tại nhiều con sông ở Cộng hòa Dân chủ Congo. Với sự hỗ trợ của ngư dân địa phương, họ đã bắt được nhiều cá thể có hoa văn rất đặc biệt. Khi phân tích kỹ hơn trong phòng thí nghiệm, nhóm nghiên cứu nhận ra rằng họ đang đứng trước một phát hiện hoàn toàn mới. Loài cá này được đặt tên Paraloglanis stasi, thường được gọi là cá trê hươu cao cổ vì các đốm nâu và kem trên thân giống hoa văn của hươu cao cổ. Loài cá này khá nhỏ, chỉ dài khoảng 9 cm. Nó có miệng lớn, mắt nhỏ và thân hình mập ngắn đặc trưng của nhiều loài cá trê. Dù kích thước khiêm tốn, phát hiện này lại có ý nghĩa rất lớn. Nó cho thấy hệ sinh thái sông ngòi của Congo vẫn còn nhiều loài chưa được khoa học ghi nhận. Khám phá này cũng nhắc nhở rằng những khu rừng và dòng sông của Trung Phi vẫn là một kho dữ liệu sống về đa dạng sinh học. Việc bảo vệ môi trường tại đây vì thế có ý nghĩa rất quan trọng đối với nghiên cứu khoa học và tương lai của hệ sinh thái toàn cầu. Khám phá về Okapi. Một trong những phát hiện gây kinh ngạc nhất tại Congo xảy ra vào năm 1901. Nhà thám hiểm người Anh Sir Harry Johnston đã ghi nhận sự tồn tại của một loài động vật kỳ lạ trong khu rừng Ituri rậm rạp. Sinh vật đó chính là Okapi. Thoạt nhìn, Okapi khiến nhiều người bối rối. Thân hình của nó giống hươu cao cổ, nhưng đôi chân lại có những vằn đen trắng giống ngựa vằn. Trước thời điểm đó, thế giới phương Tây hoàn toàn chưa biết đến loài động vật này. Thế nhưng với các cộng đồng bản địa sống trong rừng Ituri,
Okapi không hề xa lạ. Họ đã biết đến nó từ rất lâu và nhắc đến trong nhiều câu chuyện truyền thống. Sau khi các mẫu vật đầu tiên được đưa về nghiên cứu, các nhà khoa học xác nhận rằng Okapi thực sự là họ hàng gần của hươu cao cổ. Tuy nhiên, loài động vật này đã tiến hóa để thích nghi hoàn hảo với môi trường rừng rậm dày đặc. Ngày nay, Okapi trở thành một biểu tượng của hệ sinh thái Congo. Dòng sông đen bí ẩn của Trung Phi. Giữa rừng rậm Trung Phi tồn tại một hệ thống sông khiến nhiều nhà khoa học kinh ngạc, đó là sông Congo và các phụ lưu rộng lớn của nó. Ở một số khu vực, đặc biệt là quanh sông Ruki, nước sông có màu đen đậm đến mức gần như không thể nhìn xuyên qua. Thoạt nhìn, nhiều người có thể nghĩ đây là dấu hiệu ô nhiễm, nhưng thực tế hoàn toàn ngược lại. Màu nước đặc biệt này được tạo ra bởi các hợp chất hữu cơ tự nhiên gọi là tannin. Khi lá cây và thực vật phân hủy trong rừng mưa, chúng giải phóng tannin vào nước. Những hợp chất này hấp thụ ánh sáng và khiến dòng sông mang màu đen đặc trưng. Điều thú vị là, dù trông khá u ám, hệ sinh thái tại đây lại cực kỳ phong phú. Các nhà khoa học đã ghi nhận hàng trăm loài cá, cùng nhiều sinh vật hiếm như cá trê khổng lồ châu Phi và cá sấu lùn Congo. Một số khu vực của sông Congo có độ sâu hơn 200 mét và nhiều đoạn vẫn chưa được khảo sát đầy đủ. Chính điều đó khiến con sông này trở thành một trong những hệ thống nước ngọt bí ẩn và hấp dẫn nhất thế giới đối với các nhà nghiên cứu. Mỗi chuyến thám hiểm tại đây đều có thể mở ra một khám phá mới về thiên nhiên. Những vòng tròn đá cổ ở Tây Phi. Không chỉ có những sinh vật bí ẩn, châu Phi còn sở hữu nhiều công trình cổ đại khiến giới khảo cổ tò mò suốt nhiều thập kỷ. Một trong số đó là những vòng tròn đá Senegambia, nằm dọc khu vực biên giới giữa Gambia và Senegal. Đây được xem là một trong những quần thể di tích đá cổ lớn nhất thế giới. Trên một khu vực rộng lớn, hơn 1.000 vòng tròn đá được dựng lên từ hàng chục nghìn khối đá lớn. Mỗi khối đá có thể nặng hàng tấn và được đặt thẳng đứng với độ chính xác đáng kinh ngạc. Từ trên cao nhìn xuống, các vòng tròn này tạo thành những cấu trúc gần như hoàn hảo, khiến nhiều nhà nghiên cứu kinh ngạc. Các phân tích khảo cổ cho thấy nhiều công trình tại đây có niên đại từ 1.000 đến 1.500 năm tuổi. Điều đó chứng minh rằng các cộng đồng cổ đại ở Tây Phi đã sở hữu kỹ thuật xây dựng và tổ chức lao động rất phát triển. Nhiều nhà khảo cổ cho rằng những vòng tròn đá này có thể liên quan đến nghi lễ chôn cất hoặc tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều câu hỏi chưa có lời giải rõ ràng. Làm thế nào người xưa có thể vận chuyển những khối đá nặng hàng tấn qua khoảng cách lớn? Và vì sao họ lại sắp xếp chúng với độ chính xác cao đến như vậy? Ngày nay, khu di tích này đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới, trở thành một trong những địa điểm khảo cổ quan trọng của châu Phi. Không chỉ là dấu tích của lịch sử cổ đại, những vòng tròn đá này còn giúp chúng ta hiểu rõ hơn về nền văn minh Tây Phi trong quá khứ, một nền văn minh từng rất phát triển nhưng ít được biết đến. Kho carbon khổng lồ trong đất than bùn Congo. Không phải mọi bí ẩn ở Congo đều là truyền thuyết, một số phát hiện khoa học tại đây thực sự có ý nghĩa đối với cả hành tinh. Năm 2017, các nhà nghiên cứu quốc tế đã công bố một khám phá khiến giới khoa học đặc biệt chú ý. Đó là một vùng đất than bùn khổng lồ nằm sâu trong lưu vực Congo. Khu vực này trải rộng khoảng 145.000 km², gần tương đương diện tích của một quốc gia lớn. Điều đáng kinh ngạc là lớp than bùn dưới mặt đất chứa tới 29 tỷ tấn carbon. Đây được xem là một trong những kho lưu trữ carbon tự nhiên lớn nhất từng được phát hiện trên trái đất. Than bùn hình thành khi thực vật trong rừng ngập nước phân hủy rất chậm qua hàng nghìn năm. Nhờ vậy, carbon được giữ lại trong lòng đất thay vì thoát vào khí quyển. Các nhà khoa học cho rằng nếu hệ sinh thái này bị phá hủy bởi cháy rừng hoặc khai thác quá mức, lượng carbon khổng lồ đó có thể được giải phóng. Điều này có thể ảnh hưởng đáng kể đến khí hậu toàn cầu. Vì vậy, việc bảo vệ vùng đất than bùn Congo không chỉ quan trọng với châu Phi, nó còn có ý nghĩa đối với sự cân bằng khí hậu của cả hành tinh. Khám phá này cũng cho thấy lưu vực Congo không chỉ giàu đa dạng sinh học mà còn đóng vai trò quan trọng trong hệ thống sinh thái của trái đất. Hồ Kivu, hồ nước đẹp nhưng đầy bí ẩn. Nằm giữa biên giới Rwanda và Cộng hòa Dân chủ Congo, hồ Kivu là một trong những hồ lớn và nổi bật nhất của châu Phi. Hồ được hình thành từ hoạt động núi lửa cổ đại trong hệ thống thung lũng tách giãn Đông Phi, nơi lớp vỏ trái đất đang dần tách ra. Từ trên cao nhìn xuống, hồ Kivu hiện lên với mặt nước xanh sâu và những dãy núi trùng điệp bao quanh. Cảnh quan này khiến nhiều du khách xem đây là một trong những hồ đẹp nhất Trung Phi. Tuy nhiên, bên dưới vẻ đẹp yên bình đó lại tồn tại một đặc điểm địa chất khá đặc biệt. Ở tầng nước sâu của hồ có chứa lượng lớn khí metan và carbon dioxide hòa tan. Những khí này tích tụ qua thời gian dài dưới đáy hồ.
Hiện tượng này khiến hồ Kivu trở thành chủ đề nghiên cứu quan trọng đối với các nhà địa chất và môi trường. Ngày nay, một số dự án đã được triển khai để khai thác metan từ lòng hồ nhằm sản xuất điện. Điều này giúp cung cấp năng lượng cho khu vực và đồng thời giảm nguy cơ tích tụ khí dưới đáy hồ. Hồ Kivu vì thế không chỉ là một thắng cảnh tự nhiên, nó còn là một ví dụ đặc biệt cho thấy cách khoa học có thể giúp con người hiểu và sử dụng tài nguyên thiên nhiên một cách an toàn hơn. Hành trình khám phá Congo hôm nay xin được khép lại tại đây. Hy vọng những thông tin vừa rồi đã giúp bạn có cái nhìn mới mẻ hơn về sự kỳ vĩ và bí ẩn của thiên nhiên. Mỗi lượt like và subscribe của các bạn chính là động lực lớn nhất để đội ngũ Cõi Lạ TV tiếp tục đi tìm những sự thật bị ẩn giấu trên khắp thế giới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.